Chào mọi người, rất vui vì hôm nay các bạn đã ghé thăm kênh Sigma Male. Chủ đề của video này là một điều chắc chắn khiến rất nhiều người tò mò. Sigma Male, hình mẫu người đàn ông độc lập, bí ẩn và đầy sức hút. Bạn đã bao giờ tự hỏi tại sao Sigma Male lại hoàn toàn khác biệt so với Alpha Male hay Beta Male? Và điều gì khiến họ được nhiều phụ nữ ngưỡng mộ và say mê đến vậy? Trong video hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu. 1. Sigma Male là ai và những yếu tố khiến họ đặc biệt. 2. Phản ứng của phụ nữ khi nhận ra một người đàn ông là Sigma Male, với những phân tích tâm lý và ví dụ cụ thể cho từng hành vi. 3. Các yếu tố tâm lý giới tính đằng sau những tương tác này giúp bạn hiểu rõ hơn về cách mỗi cá nhân ứng xử trong mối quan hệ. Hãy thoải mái ngồi xuống, thư giãn và cùng mình khám phá thế giới của Sigma Male, cũng như cách phụ nữ phản ứng trước hình mẫu độc đáo này nhé. Sigma Male là gì và tại sao họ lại thu hút phụ nữ? Để hiểu rõ hơn về phản ứng của phụ nữ, chúng ta cần xác định Sigma Male là người như thế nào. Sigma Male không tuân thủ những quy tắc xã hội thông thường. Họ không tìm kiếm quyền lực như Alpha Male, cũng không hòa nhập một cách thụ động như Beta Male. Thay vào đó, họ chọn lối sống độc lập, tập trung vào việc phát triển bản thân và thường không cần sự công nhận từ người khác. Chính những đặc điểm này tạo nên sức hút tự nhiên của Sigma Male. Họ tỏa ra vẻ tự tin, bí ẩn và khó gần, khiến phụ nữ không thể không cảm thấy tò mò. Theo tâm lý học, đây chính là hiệu ứng ngược tâm lý. Chúng ta thường bị hấp dẫn bởi những điều không dễ dàng đạt được. Cách phụ nữ ứng xử khi gặp Sigma Male. Phụ nữ thường vô thức điều chỉnh cách hành xử của mình để phù hợp với những giá trị mà Sigma Male đánh giá cao. Đây không chỉ là một phản ứng tự nhiên trước sức hấp dẫn của họ, mà còn là nỗ lực nhằm xây dựng một mối quan hệ sâu sắc và đầy ý nghĩa. Trong phần này, mình sẽ chia sẻ với các bạn những cách ứng xử phổ biến mà phụ nữ thường thể hiện khi gặp Sigma Male. Phân tích chi tiết tâm lý đằng sau những hành vi này, đi kèm các ví dụ thực tế để bạn hiểu rõ hơn. Cùng khám phá nhé! 1. Thể hiện sự độc lập. Sigma Male luôn đề cao tính tự chủ và độc lập. Đối với họ, một người phụ nữ thực sự hấp dẫn là người có khả năng làm chủ cuộc sống và quyết định của mình. Vì vậy, khi gặp một Sigma Male, phụ nữ thường có xu hướng thể hiện sự tự lập và bản lĩnh của mình. Ví dụ, một cô gái nhận ra rằng Sigma Male không thoải mái với sự phụ thuộc. Thay vì nhờ anh ấy giúp đỡ về tài chính hay công việc, cô ấy sẽ tự tìm cách giải quyết vấn đề. Điều này có thể là học một kỹ năng mới, tham gia một khóa đào tạo, hoặc tìm kiếm sự hỗ trợ từ các nguồn lực khác ngoài anh ấy. Phân tích, hành động này không chỉ là sự thấu hiểu và tôn trọng giá trị của Sigma Male, mà còn giúp người phụ nữ khẳng định rằng cô ấy là một đối tác đáng tin cậy. Sự độc lập của cô ấy không chỉ khiến mối quan hệ trở nên cân bằng, mà còn tạo điều kiện để cả hai cùng phát triển và chia sẻ những trải nghiệm đầy ý nghĩa. 2. Tôn trọng không gian riêng. Sigma Male luôn cần thời gian và không gian cho bản thân để suy nghĩ, sáng tạo, hoặc đơn giản là tận hưởng sự tĩnh lặng. Họ dễ cảm thấy áp lực nếu bị kiểm soát hoặc buộc phải dành thời gian liên tục cho người khác. Ví dụ, khi Sigma Male muốn có một ngày chỉ để làm việc riêng hoặc thư giãn, một người phụ nữ tinh tế sẽ không làm phiền anh ấy. Thay vì liên tục nhắn tin hay gọi điện, cô ấy để anh ấy tận hưởng khoảng thời gian yên tĩnh đó và chỉ liên lạc khi cảm thấy thời điểm phù hợp. Phân tích, hành động này thể hiện sự hiểu biết và tôn trọng giá trị tự do cá nhân của Sigma Male, điều mà họ xem là cực kỳ quan trọng. Việc tạo không gian cho đối phương không chỉ giúp mối quan hệ trở nên thoải mái và bền vững hơn, mà còn khiến Sigma Male cảm nhận được sự an toàn và tôn trọng sâu sắc trong mối quan hệ. 3. Nói ít nhưng chất. Sigma Male yêu thích những cuộc trò chuyện ý nghĩa, nơi trọng tâm nằm ở chiều sâu nội dung hơn là số lượng lời nói. Phụ nữ hiểu được điều này thường điều chỉnh cách giao tiếp, tránh các câu chuyện hời hợt hoặc không mang lại giá trị. Ví dụ, thay vì chia sẻ những câu chuyện nhỏ nhặt trong ngày, cô ấy có thể khơi gợi một chủ đề sâu sắc hơn. Chẳng hạn, anh nghĩ thế nào về sự cân bằng giữa tự do cá nhân và trách nhiệm xã hội trong cuộc sống hiện đại? Phân tích, cách giao tiếp này không chỉ giúp phụ nữ dễ dàng thu hút sự chú ý của Sigma Male,
mà còn tạo ra một môi trường khuyến khích trí tuệ và sự sáng tạo của anh ấy. Điều này không chỉ làm cuộc trò chuyện trở nên thú vị, mà còn xây dựng mối liên kết sâu sắc, thúc đẩy sự tôn trọng và hiểu biết lẫn nhau. 4. Hành xử nhẹ nhàng nhưng không quá phục tùng. Sigma Male thường đánh giá cao sự nhẹ nhàng trong giao tiếp, nhưng họ không thích sự nhún nhường hoặc phục tùng quá mức. Thay vào đó, họ cần một người bạn đồng hành có lập trường và quan điểm riêng, đủ tự tin để đối thoại mà không làm mất đi sự hòa nhã. Ví dụ, khi tranh luận về một chủ đề nào đó, thay vì đồng ý một cách vô điều kiện, cô ấy có thể bày tỏ ý kiến riêng một cách lịch sự. Em hiểu quan điểm của anh, nhưng em nghĩ cách này cũng có thể mang lại hiệu quả khác. Phân tích. Hành động này cho thấy cô ấy không chỉ biết lắng nghe, mà còn tôn trọng bản thân bằng cách bày tỏ suy nghĩ một cách tự tin và có trọng lượng. Điều này tạo nên sự cân bằng trong mối quan hệ và khiến Sigma Male cảm nhận được sự tương xứng, một yếu tố họ luôn tìm kiếm ở đối phương. 5. Chủ động theo đuổi Sigma Male. Sự tự nhiên và bí ẩn của Sigma Male khiến họ trở nên cực kỳ thu hút mà không cần nỗ lực. Điều này thường khiến phụ nữ muốn bày tỏ sự quan tâm, nhưng cách tiếp cận của họ lại rất tinh tế và khéo léo. Ví dụ, một cô gái có thể chủ động gợi ý tham gia một hoạt động phù hợp với sở thích của anh ấy, chẳng hạn như mời anh đi cà phê ở một quán sách yên tĩnh hoặc tham dự buổi triển lãm nghệ thuật mà cô biết anh sẽ yêu thích. Phân tích. Cách tiếp cận khéo léo này không chỉ thể hiện sự quan tâm mà còn phù hợp với tính cách độc lập của Sigma Male. Nó giúp cô ấy nổi bật và ghi điểm mà vẫn giữ được sự duyên dáng và tôn trọng. Thay vì gây áp lực, cô ấy tạo ra không gian để mối quan hệ phát triển tự nhiên, điều mà Sigma Male rất trân trọng. 6. Tham gia các cuộc trò chuyện trí tuệ. Sigma Male luôn bị hấp dẫn bởi những người có tư duy sắc bén và sự tò mò khám phá. Phụ nữ muốn thu hút họ thường chủ động tham gia vào các cuộc trò chuyện sâu sắc, nơi cả hai có thể chia sẻ góc nhìn và cùng học hỏi. Ví dụ, cô ấy có thể mở đầu bằng một câu hỏi kích thích tư duy như: theo anh, làm thế nào để cân bằng giữa tự do cá nhân và trách nhiệm đối với cộng đồng? Phân tích. Những cuộc đối thoại như thế không chỉ giúp cô ấy thể hiện trí tuệ và sự hiểu biết, mà còn tạo không gian để Sigma Male cảm thấy được kết nối ở mức độ sâu sắc hơn. Đây là cơ hội để hai bên khám phá những giá trị chung, điều mà Sigma Male luôn tìm kiếm ở một mối quan hệ. 7. Chấp nhận rủi ro để phát triển bản thân. Sigma Male nổi tiếng với lối sống tự chủ và sẵn sàng đối mặt với rủi ro để theo đuổi mục tiêu cá nhân. Điều này khiến họ đặc biệt ngưỡng mộ những phụ nữ có cùng tinh thần dám nghĩ, dám làm. Phụ nữ muốn thu hút Sigma Male thường thể hiện sự can đảm bằng cách chấp nhận thử thách và không ngừng phát triển bản thân. Ví dụ, sau một cuộc trò chuyện với Sigma Male về đam mê và mục tiêu, một người phụ nữ quyết định rời bỏ công việc ổn định, nhưng nhàm chán để bắt đầu kinh doanh trong lĩnh vực mà cô thực sự yêu thích, dù biết rằng điều này tiềm ẩn nhiều khó khăn và rủi ro. Phân tích. Tâm lý học cho thấy, những người dám chấp nhận rủi ro để cải thiện bản thân thường mang đến sức hút mạnh mẽ nhờ sự tự tin và quyết đoán. Đối với Sigma Male, đây không chỉ là phẩm chất đáng ngưỡng mộ mà còn đồng điệu với giá trị cốt lõi của họ. Phụ nữ có tinh thần này không chỉ khơi gợi cảm hứng mà còn được xem là đối tác lý tưởng để cùng xây dựng một mối quan hệ dựa trên sự đồng cảm và động lực phát triển lẫn nhau. 8. Trân trọng tính tự chủ. Sigma Male là những người luôn tự chủ trong cuộc sống của mình. Điều này không chỉ thể hiện ở cách họ độc lập tài chính, mà còn ở cách họ kiểm soát thời gian, cảm xúc và các mối quan hệ. Vì vậy, họ thường bị thu hút bởi những phụ nữ có khả năng tự đứng vững, không dựa dẫm quá nhiều vào đối tác của mình. Ví dụ, một cô gái yêu Sigma Male vẫn duy trì các sở thích cá nhân như tham gia lớp yoga, tập vẽ hoặc làm tình nguyện, thay vì luôn ưu tiên toàn bộ thời gian cho anh ấy. Cô ấy cũng không ngần ngại đi du lịch một mình hoặc thử nghiệm những điều mới mẻ mà không cần có Sigma Male bên cạnh. Phân tích. Sự tự chủ là một trong những yếu tố cốt lõi để tạo nên mối quan hệ bền vững. Khi phụ nữ thể hiện tính tự chủ, họ không chỉ tạo ra không gian thoải mái cho Sigma Male mà còn khiến bản thân trở nên hấp dẫn hơn. Điều này xuất phát từ nhu cầu tiềm ẩn của Sigma Male. Họ không tìm kiếm một đối tác hoàn toàn phụ thuộc, mà là một người có thể chia sẻ cuộc sống một cách bình đẳng và đầy cảm hứng. Phụ nữ giữ được sự tự chủ sẽ làm tăng giá trị của họ trong mắt Sigma Male.
Vì điều này khẳng định rằng họ không chỉ là một phần của mối quan hệ mà còn có thế giới riêng đáng trân trọng. 9. Tôn trọng ranh giới. Sigma male thường có ranh giới cá nhân rất rõ ràng. Họ có xu hướng khép kín về cảm xúc hoặc cần thời gian để mở lòng với người khác. Những phụ nữ tinh tế nhận ra điều này sẽ không cố gắng xâm phạm ranh giới đó, mà thay vào đó, họ tôn trọng và chờ đợi Sigma male sẵn sàng chia sẻ. Ví dụ, nếu Sigma male không muốn chia sẻ về một vấn đề cá nhân, thay vì cố gắng ép buộc anh ấy trả lời, cô gái có thể nói, em hiểu anh cần thời gian. Khi nào anh muốn chia sẻ, em luôn sẵn sàng lắng nghe. Hoặc cô ấy có thể nhẹ nhàng chuyển chủ đề để anh không cảm thấy áp lực. Phân tích. Khi ranh giới cá nhân được tôn trọng, nó tạo ra cảm giác an toàn trong mối quan hệ. Sigma male, vốn là những người rất bảo vệ không gian riêng, sẽ cảm thấy thoải mái hơn khi biết rằng đối tác không cố gắng kiểm soát hoặc can thiệp vào cuộc sống của mình. Điều này dần dần xây dựng lòng tin, một yếu tố quan trọng để họ mở lòng và gắn kết sâu sắc hơn. Hơn nữa, việc phụ nữ tôn trọng ranh giới cũng cho thấy họ là người hiểu chuyện và trưởng thành, điều mà Sigma male cực kỳ đánh giá cao. 10. Đánh giá cao sự phức tạp. Sigma male thường sở hữu một thế giới nội tâm phong phú, đầy chiều sâu và đôi khi phức tạp. Họ không dễ dàng để người khác hiểu được mình, và chính sự khó đoán này tạo nên sức hút mạnh mẽ. Những phụ nữ bị hấp dẫn bởi Sigma male thường có xu hướng tò mò, muốn khám phá và tìm hiểu nhiều hơn về con người thật của họ. Ví dụ, khi cô gái phát hiện Sigma male có sở thích đọc sách triết học hoặc viết lách, cô ấy có thể hỏi anh ấy về những tác phẩm mà anh yêu thích hoặc nhẹ nhàng gợi ý. Em thấy anh thích viết, anh có thể chia sẻ một bài nào đó mà anh tâm đắc không? Em rất tò mò về cách anh nhìn nhận mọi thứ. Phân tích. Theo tâm lý học, sự tò mò và mong muốn tìm hiểu về người khác là biểu hiện của sự quan tâm chân thành. Đối với Sigma male, điều này không chỉ khiến họ cảm thấy được tôn trọng mà còn khuyến khích họ mở lòng nhiều hơn. Phụ nữ đánh giá cao sự phức tạp của Sigma male thường là những người nhạy bén, có khả năng thấu hiểu, và điều này khiến họ trở thành đối tác lý tưởng cho một người đàn ông vốn không dễ mở lòng. Hơn nữa, việc khám phá và trân trọng những khía cạnh ẩn giấu của Sigma male giúp xây dựng một mối quan hệ sâu sắc và lâu dài hơn. Những hành vi như chấp nhận rủi ro, trân trọng tính tự chủ, tôn trọng ranh giới và đánh giá cao sự phức tạp của Sigma male không chỉ là cách phụ nữ thể hiện sự ngưỡng mộ, mà còn là chìa khóa xây dựng sự kết nối sâu sắc với những người đàn ông đặc biệt này. Chính những hành động tinh tế ấy đã khơi dậy sự tôn trọng từ Sigma male, đồng thời tạo nên nền tảng vững chắc cho một mối quan hệ mê, nơi cả hai có thể cùng phát triển và khám phá những giá trị tốt đẹp nhất của bản thân. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian lắng nghe. Nếu thấy nội dung này hữu ích, hãy để lại bình luận hoặc chia sẻ suy nghĩ của bạn bên dưới nhé. Hẹn gặp lại các bạn trong video tiếp theo.